Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình có thời gian rỗi và buổi sáng này trời rất là đẹp, trời trong xanh, chim hót líu lo này. Đấy, và vì đáp ứng cái nhu cầu của mọi người, vì rất là nhiều người hỏi mình là sang Mỹ thì làm thế nào để sống, kiếm tiền bằng cách nào. Nhưng mà mình sẽ không trả lời chung được cho tất cả mọi người cùng một câu trả lời, mà trả lời riêng thì mình không có đủ thời gian vì mình còn công việc khác của mình. Thế vì thế là khi nào mà có thời gian rỗi mình sẽ làm dần các video để nói về các cách kiếm tiền ở bên Mỹ. Đấy là theo cái kinh nghiệm, cái hiểu biết của mình và những người xung quanh nhé. Bởi vì là mình là người nhập cư, và vì là trước khi mà sang Mỹ mình cũng đã làm cho các công ty nước ngoài hoàn toàn thời gian, mà làm Việt Nam là làm cho các công ty nước ngoài. Vì thế là tiếng Anh của mình cũng đủ để đi giao tiếp, nên mình đi hội nhập vào thế giới xung quanh, là mình đi gặp mọi người nhập cư ở đây, các quốc tịch luôn, để mình tìm hiểu xem mọi người làm gì, sống như thế nào. Thì mình mới thấy rằng là nước nào cũng giống nhau thôi, và con người cũng thế, có người nọ người kia, các đất nước cũng thế thôi, cũng có cái hay cái tốt, nước nào cũng như vậy, nên không có cái gì là tốt hết và cũng không có gì là xấu hết. Thế nhưng mà mình thấy là ở Mỹ này ấy, có rất là nhiều những cái sự thuận lợi và cơ hội. Thì mình cũng ước là giá mà mình gặp được một người mà nói cho mình nên làm gì để kiếm tiền, và nói cho mình các cơ hội như là mình sẽ định làm cho mọi người đây, thì đã tiết kiệm được cho mình rất là nhiều thời gian và những cái mất mát đau thương mà đã xảy ra với mình. Nhưng mà bây giờ tất cả những cái đó thì cũng là những cái bài học để mình nói lại cho mọi người. Mọi người sẽ tránh được những cái thất bại, những cái thương đau đó, mà để bởi vì mỗi người sẽ thấy rằng mình có cái sở thích khác nhau, nhu cầu khác nhau và cái năng lực khác nhau. Thế vì thế là mình sẽ làm các video khác nhau, bởi vì mình là ở Florida và đất nó rộng, nên là mình sẽ nói về cái chủ đề nông nghiệp trước. Sau đó thì mình sẽ nói đến những cái công việc khác, ví dụ như những cái người mà họ vừa sang thôi, hay là những cái bạn thanh niên chẳng hạn mà muốn kiếm tiền trong lúc đi học, hay là những người mà đã khi ở Việt Nam mình làm cho các công ty nước ngoài nói tiếng Anh, và mình đã từng học tập ở Mỹ, thì mình muốn đi làm cho các công ty, thì mình cũng sẽ nói về các công việc của các công ty Mỹ ở đây, thu nhập, rồi cái điều kiện làm việc, rồi những cái văn hóa, rồi mọi người xem có thấy thích không, có muốn đi làm những công việc đó không. Rồi mình cũng sẽ làm những cái video mà để gặp những cái chủ doanh nghiệp, rồi những người mà làm những cái việc mà trình độ cao, ví dụ như là giáo sư của trường đại học, CEO, CFO của các công ty, rồi làm cả đến những cái business nhỏ hơn, ví dụ như là chủ của những cái cửa hàng, những cái bán nông sản ấy, produce ở đây, rồi chủ của nhà hàng, chủ của tiệm nail. Rồi tiếp theo là nếu mọi người muốn tìm hiểu về công việc gì, mọi người nói cho mình để mình có thời gian mình sẽ làm những cái video đó. Cái cơ hội ở Mỹ này thì rất nhiều, và không cần và mỗi người thì có thể chọn công việc phù hợp cho mình. Nhưng mà cái video nào ấy, mình cũng khuyên mọi người một cái: mọi người làm gì thì làm, chọn công việc gì thì chọn, nhưng mà mình tiêu thì dưới cái mức mà mình kiếm á, để mình dành ra được một chút tiền hàng tuần, hàng tháng, mình mua cổ phiếu của công ty tốt, mình tích dần. Thì sau 10 năm nữa, mọi người có thể lúc đó mình sẽ tổ chức một cái bữa tiệc offline để tất cả những người ở bên Mỹ này xem video của mình, chúng mình cùng họp, gặp mặt nhau để cùng celebrate cái sự kiện. Sau 10 năm nữa tất cả mọi người sẽ đều là triệu phú. Có nghĩa rằng mình không nói là 1 triệu nhé, bởi vì 1 triệu đô thì nó quá đơn giản, mà là trên 1 triệu đô. Nếu mọi người làm những công việc theo những cái video mình nói, và hàng tháng mình dành ra tiết kiệm một chút tiền để mình mua cổ phiếu, thì mình không quảng cáo vì mình là cho công ty nào nhé, mà đây là chỉ là kinh nghiệm của mình thôi. Thì hiện tại là mình mua cổ phiếu SpaceX
mọi người tìm hiểu, những cái này mình không cần nói vì ai Google thì cũng biết là SpaceX họ làm cái gì. Thế và mình nói rằng bây giờ giá thì người ta vẫn nói là overprice, nhưng mà biết như thế nào là over? Bởi vì sao? Mình không mua, mình không đầu tư. Đây là mình nói nhá, đây là không phải những ngành mà mọi người chuyên về đầu tư chứng khoán, mà mình nói là mọi người làm những cái công việc khác như mình nói trong video này. Bởi vì khi mà sang Mỹ ấy, theo quan điểm của mình nhá, thì ai cũng phải có income thì mình tiêu nó mới thoải mái được. Chứ còn bây giờ kể cả ở Việt Nam mình có tiền đi, mình mang sang đây mà mình cứ chỉ tiêu thôi, trừ khi có những người khách hàng của mình họ rất là giàu, họ tiêu đến vài đời không hết ấy, thì họ không cần phải làm gì, họ nói rằng sang đây thì chỉ chơi thôi, thì hưởng thụ thì nó khác. Thế còn mình đang nói chung thôi, thì ai cũng phải có một cái income thì mình mới tiêu nó mới thoải mái được. Chứ còn không mình chỉ tiêu cái số tiền tiết kiệm mình mang sang thì ai cũng phải thắt lưng buộc bụng như thế, nó khổ lắm. Mà đây là kinh nghiệm của mình nhá. Ngày xưa mà mình sang á, mình cứ quy từ tiền đô ra tiền đồng, xong mình thấy ôi sao đắt thế. Ví dụ như là mớ rau đi, mình không nhớ vì cách đây nó đến chục năm rồi, mình không nhớ nó là giá như thế nào. Nhưng mà giả dụ đi một mớ rau muống nó là 3 đô, xong mình tính ra tiền Việt 60.000. Mình bảo ôi nó đắt quá, thôi để đi về Việt Nam ăn. Bây giờ ở đây mua cái gì rẻ rẻ thôi. Đấy là suy nghĩ của người chưa có income. Thế còn đến lúc mà có income rồi thì bây giờ mình thấy rằng sống ở Mỹ nó có những cái rất là hay. Ví dụ như là mình muốn ăn đồ sạch, ăn đồ ngon thì mình trả tiền cao hơn, và đúng là nó là đồ sạch. Thế còn nếu mà ở Việt Nam nhiều khi người ta nói rau sạch, nhưng mà mình cũng sợ, mình không biết rằng sạch thì có cơ quan nào kiểm nghiệm hay không, mà sạch đến đâu. Và mình rất là sợ bệnh tật. Thế vì thế là tất cả mình dùng là sản phẩm tự nhiên. Mình không uống rượu, không uống bia, mình chỉ uống trà thảo dược thôi. Mình ăn thì tất cả đồ organic, kể cả thịt. Cá thì ăn đồ wild caught, chứ mình không mua những cá mà nuôi ở farm. Thế gà, bao giờ có một cái video mà mình sẽ cho mọi người xem là mình nuôi gà để lấy trứng. Rau thì tự trồng. Cái cuộc sống nó như vậy. Nó đến khi ở Việt Nam ấy, làm cho các công ty nước ngoài ấy, nó cũng mệt mỏi, vì mình không có cái tự do về thời gian. Nhưng bây giờ mình làm ở bên Mỹ này, mình có tự do về thời gian. Mình có thể làm vài việc một lúc, chứ không cứ là mình cũng phải làm một việc. Mình làm những cái gì mình thích. Thế thì vì mình thích cái cuộc sống là không đông đúc quá, rộng rãi, có sự riêng tư, có yên tĩnh, thì mình đã chọn mảnh đất này. Mà mình lại thích hoa đẹp, thì phải đất rộng thôi. Thì đây, tại sao mình trồng cái cây hibiscus này. Cây hibiscus này thực ra khi ở Việt Nam mình chưa biết. Ở trong miền Nam mọi người nói là cây rau dấm hay cây rau chua. Ở Mỹ thì như mình bán trà thì gọi là trà hibiscus. Người ta sử dụng cái hoa này để làm trà. Thì cái hoa nó cũng có rất nhiều công dụng. Thì mọi người Google ra, chứ để như mình nói về công dụng thì nó mất thời gian. Và đấy là hoa, còn cái lá cũng như vậy. Cái lá mà ăn rau này cũng có rất nhiều công dụng. Nó có rất nhiều vitamin C, rồi chất chống oxy hóa, tốt cho tiêu hóa, tốt cho da. Nói chung là rất là nhiều công dụng. Thế mà lại thích một cái là con nhà mình nó thích ăn chua, nó không thích ăn ngọt. Thế vì thế các loại canh thịt, canh cá, súp mình đều nấu bằng cái lá này, rất là tiện này. Ở trong nhà đi ra có vài bước chân, bẻ cái lá về, thế là nấu thôi. Mà chỉ có tưới nước đây, mọi người nhìn thấy cái tưới tự động đây này, ở trong cái lùm cây này, cái trắng trắng này, không biết có nhìn thấy không? Đây này, nó có những cái cọc tưới này. Ôi thì không nhìn rõ. Đấy, thì là lá nó rất là tốt như thế này. Đấy. Thì mình quay cái này trước là vì cuối tuần này sẽ có một anh Ấn Độ, anh ấy đến, anh ấy tự cắt cái lá này. Đấy. Ở trong Lotte Mart thì họ bán là 7 đô một pound, nhưng mà mình bán cho anh có 4 đô thôi, bởi vì anh đi bán lại. Thế thì mọi người nhìn đây, một cây của nó, một cái khóm này, nó là một khóm này, nó nhiều lá lắm. Một khóm như này là họ có thể lấy được từ 4 đến 5 pound lá. Thế và cả một cái vệt như thế này, rồi bên trái kia nữa khoảng 100 cây. 100 cây như thế thì khoảng quãng độ từ là 300 cho đến 400 pound. Thì 4 đô một pound. Đây là mình ở đằng trước nhé, còn đằng sau nữa mình có 10 cái bed trồng cái này.
Bởi vì nó dễ lắm. Cái này trồng là nó cứ thế thôi, chứ mình không phải trồng đi trồng lại hàng năm. Mà nó lại không bị sâu gì hết, lá này nó cứ lên tốt như này, không sâu gì hết. Thế mà vì là mình không có nhiều thời gian và mình không giỏi về nông nghiệp, nên vì thế mình phải chọn cái cây gì ít chăm sóc, không phải trồng lại hàng năm và có thu nhập. Chứ ngày xưa ấy là mình không có kinh nghiệm, mình cứ thích đẹp là mình trồng, mình thích hoa mà mình mua rất là nhiều tiền. Mà vì đây đất nó rộng, mình trồng cái cây, khi mình đến đây mình thấy cây hoa giấy ở Việt Nam gọi là hoa giấy, bên này là bougainvillea. Mình chỉ xem tranh thôi, mình thấy là nó cao lắm, nó cao đến 20 feet. Thì dọc cái rào với hàng xóm nhà mình có 8 nhà bên kia, mình nghĩ thôi mình sẽ trồng hoa như thế. Và mỗi một đoạn một màu, màu trắng này, màu tím này, màu cánh hồng lẫn tím này, rồi màu vàng này, rồi màu lửa này. Mỗi một cái section mình trồng một màu. Dọc theo đường là mình mua hơn 700 cây. Xong rồi chở từ Miami về đây gần 3.000 đô. Thuê công trồng rồi làm cỏ rồi bọc không biết bao nhiêu là tiền. Thế nhưng mà cuối cùng nó chết. Thế tóm lại là cũng phải qua nhiều kinh nghiệm đau thương thì mới biết rằng là trồng bất kể cái gì mình cũng phải nghiên cứu kỹ là về cái vùng đó là khí hậu nó như thế nào, trồng được loại cây gì thì mình hãy trồng, thì nó tiết kiệm được rất là nhiều chi phí và thời gian. Thế hiện nay thì mình chỉ trồng 2 loại cây, là cây để mà kiếm được ra tiền là cây hibiscus này và ô liu. Mình có một cái vườn ô liu ở ngoài kia, tí nữa mình sẽ cho mọi người ra xem cái vườn ô liu. Thì đấy, mọi người vẫn nghe cái tiếng chim hót không? Nó rất là thanh bình. Đấy, chim hót này. Đấy, trời xanh, mây trắng. Đấy, đẹp không? Đấy, cuộc sống nó đơn giản như vậy. Đấy là những người nào thích nhá, không thu nhập cao lắm, đủ cuộc sống và hàng tháng tiết kiệm ra được một chút tiền để mua cổ phiếu. Thì chọn cuộc sống này. Đất ở đây nó rẻ, nó không như Việt Nam. Đất nhà mình 60 acre, tính ra nó cũng chưa đến 24 hectare của Việt Nam á. Mà nó cũng chỉ dưới 5 triệu đô thôi. Chứ nếu mà ở Việt Nam thì không biết bao nhiêu tiền. Ngày xưa mình ở Hà Nội đất đắt lắm. Đấy, tiếng chim hót đấy. Đây, mọi người xem cây này, cây hoa này. Hoa này là hoa tường vi. Hoa tường vi này, Grape Myrtle này. Đấy, hoa đây. Đấy, mọi người nghe thấy tiếng máy không? Là ở gần nhà mình ý, họ đang tiến sát vào nhà mình, họ làm cái dự án bất động sản làm lớn lắm, cho 10.000 dân, nó tiến sát vào nhà mình, nó tiến sát đến rào. Nhưng mà vì nhà đất rộng nó còn xa cũng không sao. Thì ở đây á, nếu mà mọi người ấy có thể mở một cái cửa hàng ở ngoài đường cơ để bán produce. Khi mà mình trồng ở trong này này, ở đây Mỹ nó không giống như Việt Nam là họ trồng được cái gì á, họ để ở cái store đấy họ bán ấy, là đông người đến mua lắm. Họ thích mua như vậy hơn là mua ở trong các siêu thị. Thì ngày xưa mình cũng không hiểu tại sao, thì mình cũng hỏi một ông, thì ông ấy cũng có cửa hàng ông bán, thì mình hỏi tại sao á mà tôi thấy ông bán đắt hơn ở trong siêu thị, mà tại sao mọi người ra đây mua. Thì tôi thích vào siêu thị hơn vì tôi mua một thứ tôi mua được nhiều thứ, nó tiện hơn. Thì ông ấy bảo là ở đây ý, là mọi người tự trồng và mang ra bán, nó không có thuốc bảo quản, nó tươi hơn và nó tốt cho sức khỏe hơn. Nên vì thế là người ta thích mua ở trong các hiệu produce hơn là vào trong siêu thị. Đấy, thì ở đây mọi cái nó đều tự nhiên như vậy. Bây giờ mình sẽ dẫn mọi người ra xem vườn ô liu nhé. Đấy, cây ô liu này thì làm trà ô liu. Lá ô liu nó có rất là nhiều công dụng. Mọi người Google sẽ ra, hoặc là xem ở trên Facebook của mình cũng có bài đăng về công dụng của lá ô liu đấy. Rồi Google thì nó cũng ra. Đây là vườn ô liu nhá. Đấy, buổi sáng ra vườn rất là thích này. Cây chim hót đấy.
ô liu của mình nó là sạch, không có tưới phân hóa học gì hết. Đây cũng tất cả bây giờ nó ngày xưa mới làm thì nó mất chi phí rồi vất vả thôi, chứ bây giờ đây nó là tất cả mọi người thấy không, nó tưới tự động này, có cái ống này, đấy là nó phun nước tưới tự động, chứ thì chỉ có mất thời gian cắt cỏ thôi chứ không phải mất nhiều thời gian với nó nữa. Đây ở trên cây rất là nhiều tổ chim này. Đây cây này cũng có một tổ chim này, đó mọi người nhìn thấy không? Đó. Này. Đấy, cây ô liu như vậy. Thì bây giờ mình nói tiếp nhé về cái ngoài cái chuyện là trồng cây ô liu này và cây hibiscus ấy, thì có anh nói rằng là em trồng xả đi thì anh sẽ mua anh bán về Boston, nhưng mà mình không có thời gian, và mình nói chung là làm về nông nghiệp ấy nó cũng là phải nói thật là nó cũng vất vả, nó phải ở ngoài nắng này rồi nóng, ở Florida thì nóng, nên là vì thế mà ai ấy mà chịu được nóng hay là chịu được vất vả thì mọi người mới xác định làm nông nghiệp được. Thế nhưng mà thực ra thì mình cũng thấy hay rằng là nó cũng không phải là quá vất vả đâu, bởi vì mình những cái cây như thế này á, mình trồng một lần thôi chứ không phải là không phải trồng lại hàng năm. Nó càng có những cây nó cả, mình thấy ở bên Ý á, nó cả 100 năm ấy mà. Thế thì mình không phải trồng lại nhá, và cứ thế 1 năm 2 lần thu hoạch được lá. Đấy. Có bao giờ có thể mình sẽ làm một cái video, có một cái farm này, nó chỉ có hơn 300, đây nhà mình còn hơn 600 cây nhé. Người ta chỉ có hơn 300 cây ô liu thôi, mà người ta thuê, người ta là cả nhà người ta làm rồi, đồng thời người ta còn thuê 2 người là full time job ở đấy nhé. Và họ sản xuất cả dầu, làm dầu ô liu này, và họ có làm nhà Airbnb ở trong cái farm đó để cho thuê này, rồi họ tổ chức làm cái chỗ tổ chức đám cưới cũng ở trong cái farm đó. Thế mà cũng nuôi sống được bao nhiêu người như vậy đó, thì mình thấy là nó cũng không phải là quá là vất vả và thu nhập quá thấp. Ý là nếu mà mình không có nhu cầu cao là hàng ngày phải đi ăn tiệm này hay là dùng hàng hiệu này thì vẫn ok.